Bầu trời sau cơn mưa. Tác giả Quách Thái Di. Bầu trời sau cơn mưa. Vì công việc khá bận rộn nên tôi ngủ rất ít. Có khi một ngày tôi chỉ ngủ được 2 đến 3 tiếng đồng hồ. Bình thường khi nằm xuống chuẩn bị đi ngủ, tôi phát hiện ra bầu trời ngoài cửa sổ trong xanh kỳ lạ. Vậy là cơn buồn ngủ không kéo đến. Tôi ngồi dậy lưng tựa vào thành giường ngắm sắc màu rực rỡ của bầu trời ngoài kia. Giống như một tấm lăng kính được cột rửa hết những giọt nước mưa trở nên sáng sủa lấp lánh, mang theo vẻ đẹp tinh khôi và ẩm ướt. Đó là khoảng thời gian an yên của tôi. Sáng sớm có gió lạnh lùa vào qua khe cửa kèm theo mùi hương thanh khiết của những hạt sương mai trong suốt đậu trên từng nhánh cây. Dòng xe ngoài phố mỗi lúc một nhiều, giai điệu của bài tập thể dục cất lên, tiếng bước chân rồi tiếng người tíu tít trò chuyện. Một ngày mới lại bắt đầu. Khoảng thời gian bình lặng ấy mang theo những nấc thang buồn bã và u ám. Tất cả trôi qua chỉ trong tích tắc. Bao trơ sau con mua, tôi vào bếp pha một cốc cà phê, hương vị sóng sánh, nóng hổi quyện cùng những bản nhạc không lời của Francis Quinn. Tôi uống cà phê thay cho bữa sáng rồi đi giặt quần áo. Phơi trên giá phơi đồ ngoài ban công dưới ánh mặt trời. Vài giọt nước li ti nhiễu xuống, tạo thành những chấm tròn trên ban công. Những chấm tròn ấy lập tức khô ráo bởi ánh nắng chói chang của buổi sớm mai. Việc nhà xong xuôi, tôi đến công ty bằng xe buýt. Suốt dọc đường, ngồi trong xe ngắm nhìn những tán lá xanh mướt lay động trong gió. Trong ánh nắng chan hòa, một ngày nhanh chóng trôi qua, chớp mắt một cái đêm đã buông xuống. Buổi tối, tôi thường mất ngủ, sinh ra ảo giác, cứ nghĩ người đó vẫn còn đây, chưa hề đi đâu xa và cùng tôi trò chuyện thoải mái. Căn phòng nóng hầm hập, tôi bật điều hòa rồi cuốn mình trong tấm chăn to sụ. Cảm giác cơ thể giống một con mực được đặt trong tủ lạnh vậy. Tôi dường như mang hai tính cách trong người. Ban ngày nói cười hồn nhiên, chỉ khi đêm xuống lại trở về con người sắc lạnh. Luôn làm những việc cô đơn. Chẳng hạn như viết nhật ký, nghe nhạc với âm lượng rất nhỏ, cố gắng giữ bình tĩnh nhưng vẫn thấy lòng dậy sóng và rơi nước mắt một cách lặng lẽ. Khi lục lại những tấm ảnh cũ, tôi vẫn thường khóc như thế. Lúc đối diện với người lạ từng yêu, tôi đã cười rất ngọt ngào, rất tươi tắn. Mà chẳng hiểu vì sao, một buổi chiều oi nồng, tôi cùng bạn bè đến cửa hàng băng đĩa thành phố mua hơn 10 đĩa nhạc của Boney M. Thời tiết khá nóng, trán tôi đổ mồ hôi. Ngay lúc này âm nhạc là phương thuốc trị dứt mọi đau khổ và ảo giác. Tôi nghe nhạc mọi lúc mọi nơi, nghe rất nhiều đĩa CD khác nhau. Chỉ cần đâu đó vang lên giai điệu bất kỳ của ca sĩ hay nhóm nhạc nào, tôi đều tìm mua. Có khi tôi nghe những bản ballad của Sam Smith, có lúc lại là Billy Clyro. Thật kỳ diệu, rất cuồng nhiệt, mạnh mẽ, rất bao bọc lấy con người tôi. Những lúc như vậy tôi lại cảm thấy dễ chịu và an toàn. Tối cùng ngày, nửa đêm tôi chợt thức giấc bật máy tính lên mạng. Tôi đăng nhập tài khoản vào Instagram. Đám bạn trên thế giới ảo của tôi vẫn còn thức.
Peter, một bạn nam sống ở nước Pháp xa xăm vừa đăng bức hình anh chụp cùng dòng sông Seine thơ mộng. Anh đứng trên cầu tạo dáng khoe nụ cười rạng ngời. Có rất nhiều người like và comment. Anh vốn là hòa đồng, cởi mở nên rất dễ kết bạn. Tôi nói với anh rằng tôi không ngủ được, không rõ nguyên nhân. Peter nói giờ này ở bên anh đang là buổi chiều ánh nắng hanh hao. Anh ngồi online gần khung cửa sổ. Từ cửa sổ phòng anh trông ra là ánh tà dương rớt trên dòng sông xanh trong in bóng những hàng cây dài thẳng tắp. Vài chiếc thuyền chậm chậm trôi. Người người tản bộ dọc bờ sông. Không hối hả, không bon chen. Cuộc sống điềm nhiên, phẳng lặng. Tôi không thể hình dung ra nổi anh trong giờ khắc tuyệt diệu ấy. Peter là nhà văn, anh viết rất nhiều truyện ngắn đăng báo. Anh trải qua một mối tình không mấy trọn vẹn. Có lần tôi gửi cho anh một tấm ảnh tôi chống cằm ngồi bên ô cửa, mắt nhìn lơ đễnh. Anh nói anh thích bức ảnh đó, nhất là đôi mắt mang ưu sầu kia. Tôi hỏi anh có thể đoán được người khác mang tâm sự qua ánh mắt hay sao? Anh nói, dù em có che đậy thế nào thì đôi mắt không biết nói dối. Tôi kể cho anh nghe tôi đã từng hạnh phúc ra sao. Nhưng niềm hạnh phúc ấy bỗng dưng biến mất, tựa như pháo hoa. Suy cho cùng thanh xuân của một người nằm trong thời khắc huy hoàng khi pháo hoa được bắn lên sáng ngời lấp lánh, sau đó nhanh chóng lụi tàn. Chỉ còn lại tro bụi rơi vụn vỡ. Tôi vào nhóm chat. Một người quen thuộc trong nhóm vừa thấy tôi liền ngắt mạng. Có lẽ do hắn ghét tôi, hễ mỗi lần tôi vào phòng chat là hắn lại ô hút. Tôi không hiểu vì sao hắn ghét tôi, ghét không lý do. Tình yêu cũng vậy, yêu thì cứ yêu vậy thôi. Tình cờ, bạn gặp một người điển trai trên phố, bạn phải lòng anh ta ngay từ lần gặp đầu tiên. Bạn nhìn theo anh ta, giữa phố đông nhộn nhịp, đầy khói bụi. Khi anh ta lướt qua bạn, chỉ cách vài mm, bạn thấy tim mình đập thình thịch trong lồng ngực. Vẫn không đủ can đảm để bắt chuyện. Rồi anh ta đi mất hút. Không bao giờ gặp lại nữa. Nỗi ghen ghét đó làm tôi nhớ lại hồi tôi 12 tuổi bị sâu răng cần phải nhổ ngay lập tức. Tôi bị tiêm thuốc mê và nha sĩ dùng đồ nghề nhổ chiếc răng sâu ra khỏi khuôn hàm tôi. Khi thuốc mê hết tác dụng, cảm giác đau ê buốt ngấm dần vào cơ thể, từng chút một khiến tôi thấy khó chịu. Tình yêu cũng giống như chiếc răng sâu, đã hư hỏng, đã vỡ vụn thì không nên giữ lại làm gì. Vết thương trong tôi qua ngày tháng trở nên mơ hồ, không định hình. Tôi chỉ nhớ được một vài phân cảnh trong cuộc tình chóng vánh của mình. Một vài khoảnh khắc vô vị. Hôm đó tôi ở trên sân thượng của một tòa cao ốc ngắm những vạt mây trên bầu trời trôi yên ả, tòa nhà cao chót vót. Xe cộ phía dưới như những chấm nhỏ di động. Ở trên đây gió thổi rất mạnh đến mức làm mái tóc tôi bay phần phật như đang hòa lẫn cùng những đám mây trên kia. Nhưng tôi chưa kịp hưởng trọn khoảng trời riêng tự do thì nhanh chóng bị đuổi. Bảo vệ của tòa nhà nói tôi hãy đến công viên.
Công viên vào lúc chiều tàn người đông vô kể, trẻ con nô đùa mà tôi thì lại không thích không gian ồn ào, đành đến một quán bar gần đó. Trong quán bar tối om om, tất cả những vị khách vây quanh một ảo thuật gia. Anh ta bảo ai có thể bước lên cùng anh biểu diễn màn ảo thuật tặng mọi người. Không có ai cả. Anh ta chỉ vào tôi rồi đặt tay mình lên tay tôi, hỏi tôi có thấy hoặc cảm nhận gì không. Tôi lắc đầu, tôi không thấy cũng không nghe hay cảm nhận được gì. Phía bên sân khấu của quầy bar có rất nhiều người nhảy nhót. Tiếng nhạc sập sình, ánh đèn nhấp nháy, mùi nước hoa nồng nặc tỏa ra chung quanh. Những cô gái mặc váy ôm sát người, những chàng trai nhuộm tóc vàng hoe, trong mắt đầy dục vọng. Người đàn ông ảo thuật ban nãy đột nhiên cầm tay tôi, kéo tôi đi xuyên qua biển người. Bàn tay anh ta vững chắc, to lớn bao trọn lấy tay tôi, dù tôi có phản kháng cũng không thể. Chúng tôi đi xuống cầu thang. Bậc thang đầy ắp người lên kẻ xuống, hầu hết đều là thanh niên người nước ngoài. Chúng tôi chạy ra một ngõ vắng ở phía sau quán. Trung tâm mua sắm phát ra thứ ánh sáng chói lòa. Có cô gái đứng đợi xe buýt ở bến. Có cậu bé đánh giày ngồi buồn thiêu ngắm dòng người qua lại. Có kẻ cơ nhỡ ngồi bên lề đường, ngửa tay xin tiền từ những người đi trên phố. Tôi không đến quán bar đó thêm một lần nào nữa. Sự khoái lạc đến từ những con người xa lạ khiến tôi mang cảm giác rợn người. Nhìn thấy vỏ lon bia trên đường, tôi dùng hết sức dẫm lên, nó phát ra một thứ âm thanh tươi sáng. Đây là việc mà tôi thích làm. Bỗng chốc những khao khát mê đắm. Ngôn ngữ khác biệt, cả tiếng thổn thức của lòng tôi bị âm thanh vỡ nát kia làm cho biến tan. Đây quả nhiên là một thành phố sầm uất. Càng náo nhiệt lại càng lạnh lẽo. Sự lạnh lẽo đó phủ lên mọi nẻo đường. Tôi nghĩ là tôi đã yêu thành phố này mất rồi. Nó khiến tôi bơ vơ nhưng nó cũng giúp tôi mạnh mẽ hơn. Tôi thích cái cảm giác trở về phòng vào lúc 1 giờ sáng. Bước thật chậm lên cầu thang tối tăm. Cửa vừa mở, tôi bật đèn, nhìn quanh căn nhà trống trải rồi tắt phục. Đi vào phòng mình, tôi mở cây đèn tròn nhỏ trên bàn lên, chỉ đủ sáng một góc phòng. Quá đổi yên lặng, tôi nghe thấy tiếng gõ nhịp khe khẽ từ chiếc đồng hồ cũ. Tiếng lá xào xạc ngoài sân, tiếng gió thổi vi vu bên hiên. Đêm dài dằng dặc. Nếu có ai đó ở đây cùng tôi trò chuyện thâu đêm thì thật tốt biết mấy. Nhưng tôi nghĩ tôi sẽ không đem bất kỳ ai vào phòng này thêm một lần nào nữa. Nơi đây chỉ thuộc về riêng tôi. Tôi có thể ngủ, có thể viết nhật ký, có thể nghe những bản rock đương đại mà không sợ ai quấy rầy. Có lúc tôi về nhà rất sớm. Có khi ở lại công ty tăng ca nên về rất muộn. Tôi còn nhớ đêm ấy tôi bước chân ra khỏi cổng công ty là hơn 10 giờ khuya. Gọi điện thoại cho một người bạn. Giờ này anh vẫn còn làm việc ở cơ quan. Tôi đến một cửa hàng nhỏ mua 2 chiếc hamburger phô mai xanh và latte. Nhân viên đang làm hamburger nên tôi phải ngồi đợi. Trên phố vào thời điểm này rất đông người qua lại.
Đúng là một thành phố nhộn nhịp. Qua tấm cửa kính tôi trông thấy đôi tình nhân trẻ tay trong tay bước qua, hạnh phúc ngời ngời trong mắt họ. Những chiếc taxi phóng bon bon trên đường. Một vài chiếc mô tô đi bão. Tiếng hò hét át luôn cả tiếng còi xe gầm rú. Trên trời những vì tinh tú trắng muốt cố gắng tỏa thứ ánh sáng thuần khiết xuống nhân gian. Trong giây phút đó cơ thể tôi đột nhiên bị đông cứng. Thời gian như ngưng động. Tôi không biết mình đang ở đâu. Tôi muốn tôi phải ở một nơi nào đó, trong thành phố, nơi tôi từng hạnh phúc chứ không phải là ở tiệm bán hamburger. Cảm giác tuyệt vọng kéo theo cả nỗi cô đơn dâng tràn. Tôi nghĩ mình là một lữ khách đi ngang qua con đường này, lưu lạc tại thành phố này. Cuối cùng thì tôi cũng đã dũng cảm chấp nhận sự thật. Một người qua đường, vì yêu nên mới chọn cách ra đi. Một người bạn thân trên mạng đã nói với tôi như vậy. Ngẫm lại tôi thấy người bạn này nói rất đúng. Có những tình yêu đau đớn và nhiều nước mắt như thế, không chứa đựng bất cứ niềm hạnh phúc hay sự ấm áp nào. Ra đi với một trái tim đầy ắp tình cảm cùng sự chân thành còn tốt hơn ở lại gặm nhấm từng nỗi buồn chẳng có cách nào vơi. Tôi thích đứng dưới gốc cây khi bầu trời vừa dứt một cơn mưa. Vì nếu tôi lay động những tán lá, những hạt nước mưa sẽ bắn ra ướt tóc, ướt vai tôi. Khoảnh khắc đó tôi chợt nghĩ đến tình yêu, nhớ lại khuôn mặt tươi cười của anh, nhẹ nhàng hôn lên bờ môi rồi nói tạm biệt và rời đi. Bạn thân gửi một đoạn tin nhắn từ một người đàn ông cho tôi xem. Cô nói cô và anh ta đang quen nhau. Anh ta ở một thành phố rất gần nơi mà chúng tôi sinh sống. Thời gian rảnh rỗi, anh ta thường ghé quán bar gần nhà, đi lối cửa hẹp. Mắt tôi se cay, vì đoạn tin nhắn đó, vì những câu chữ, vì một chuyện tình đã là quá khứ. Nhiều năm trước đây tôi uống rượu và hút thuốc lá nhưng giờ thì không. Mấy thứ đó càng khiến con người tôi thêm tiều tụy và khổ sở. Tôi chỉ không ngừng chạy mà thôi. Còn nhớ rất rõ, buổi chiều chia ly, anh vừa quay lưng tôi cũng vừa quay gót. Tôi chạy mãi, bởi vì khi chạy nước trong cơ thể sẽ bốc hết. Nước không còn, thì nước mắt sẽ không rơi nữa. Nhớ lại phút giây đó tôi nghĩ nếu mình rời khỏi thành phố này đến một miền quê hoặc một thung lũng thì tôi vẫn có thể sống tốt mà không cần đến ai. Một trái tim đầy ắp nỗi cô đơn thì sợ gì cô đơn. Có khi cô đơn chính là lãng quên. Tôi biết lãng quên không phải là biến mất, chỉ là không muốn nhớ về. Bạn có 2 vé xem phim, người yêu của bạn bận việc nên bạn rủ tôi đi cùng. Chúng tôi bước lên bậc thềm trước cổng rạp. Buổi tối gió thổi se lạnh. Trên nền trời đen kịt có 2 chiếc phi cơ bay nhẹ nhàng, để lại vệt khói dài màu trắng phía sau đuôi tựa như chiếc cầu nhỏ bắc qua dải ngân hà rồi dần tan biến vào mây. Từng người lướt qua. Những căn biệt thự đứng sừng sững giữa lòng thành phố. Những khuôn mặt tươi cười. Những cái siết tay ấm áp. Những ánh nhìn lãnh đạm. Những bờ vai cô độc. Đủ mọi cảm xúc,
Tôi ngẩng đầu nhìn theo chiếc phi cơ đã bay rất xa. Vệt khói sáng ban nãy chỉ còn lại một lớp rất mỏng tan ra thành từng mảnh rồi mất hút giữa biển sao sáng ngời. Tôi nhớ lại có một lần tôi đứng ở sân bay. Tại sảnh chính, có một chàng trai ngoại quốc dáng cao và gầy đang viết gì đó lên bưu thiếp. Tôi nhìn thấy những dòng chữ tiếng Anh loạn xạ trên tấm thiệp. Anh ta mặc chiếc áo khoác gió màu nâu, đôi mắt màu nâu và mái tóc cũng màu nâu. Tôi không biết anh ta đang tiễn đưa ai đó hay chào đón họ về. Hoặc cũng có thể anh là người đi và để lại những nỗi mong nhớ cho người ở lại. Sân bay rộn lên những thông báo bằng đủ thứ tiếng. Tôi khoác ba lô, bước ra khỏi đại sảnh. Thành phố sáng sủa, bầu trời quang đãng chào mừng tôi quay về. Tôi nghĩ mình sẽ ở lại nơi này. Không từ biệt ai thêm nữa. Bạn nói bầu trời sau cơn mưa giống như gương mặt người đang hạnh phúc, nhưng tôi thì lại cảm thấy nó giống như một tấm lăng kính che đậy hết đau thương, gột sạch mọi ưu phiền trên thế gian. Câu chuyện đến đây xin tạm dừng. Kênh Radio Ngôn Tình TV. Cảm ơn quý khán giả đã lắng nghe. Nếu thấy hay hãy cho một like, một share và một đăng ký kênh, ấn nút chuông để nghe thông báo video mới nhất. Chuyen non. Talk gia quach tai d, bu triasu cnma. Beat song vik kaban ron nin tuan garadet. Ko kai mot gay tua ching gaduak, haiden bia tiang dong ho. Ben thuang kai nam suang tuan by dinga, tua fat hianare bao troinagways qua, so trong zen ky la. De la conbuon nga kong kio den, tuangoi de lung tuaveo tanjuan gam, sak mao rukaro qua bao troinagway kia. Jong nu mot tam lang ken duak got rua head hung jiat nuak mua tiron and sang eshue laplan, mang theo v deb tin koi va emut, du la koangoi john and yen qua toi. Sang som ko gio lan luaveo qua ki qua kem theo mui hung ton kayat qua and hung hat swang my trong, sa dao tren tung and han ke. Dong exinagwe fom wa luk emotinho, jai du qua by tap the duk catlan, tiang byuk chan roy tiang nuoi tiu tit tiaro chan. Mot gave moi lai bat dao. Quang boy john ben langa mang theo and hung enesi tang buon bia va tat si troi qua chi trong tich tak, bout risakamua, tuaveo bi fa emoti coxie fi, hung six song san, nong hoigwen kung en hung ban nak kong loith qua Francis Goya. Tua wong cie fi thay cho biwe sang roy di jayat quaneo. Foi trengia foi du nagwai band song duyon mat troy. Vai jayat nuak li tianya suang, tau ton en hung chamtron tren band song. En hung chamtron I lap tusi ko raubio I on nong choi chum qua bui samite avik na zang sui, tua den song tem bang exibit. Sut dok duong, goi trong exingam nin en hung tan la zan miat le dong trong geo, trong anong chan hoa, mo gayan han chong troi qua, chop mat mot kai dem de buong suong. Bui toi, tua thuang matanga, scenario jiak, siu gi nuoi du van conde, chua hi di dao exeba kung tua tiaro chan tho mai. Ken fong nong hem hap, tua bat du hoa roi quan min trong tam chan ta su, kem jiak ko the jong mot con muc duok dat trong tu lan vei. Tua duong nu mang hai tin catch trong nuoi. Van gay noi koi han nin, chi kai dem suong lai tiaro vi con nuoi sak lan. Luan lam en hung vik ko don. Chang han nu viet not ky, nay nak voi em luang rat no, ko gang juben tin en hung ban thay long day song ba roy nuok mat mot catch lang lu. Kai luk lai en hung tam on cu, tua van thuang kok nu the. Luk doi dien voi nuoi la tung yu, tua de koi rat gotten gao, rat tuoi tan. Ma chang hu vi sa, mo bui chui nom, tua kung ban bi den qua hang bang de ton fo mua han moi dia nak qua boniem. Doi tit con nom. Tran tua du mo hoi. Nai luk naam nak la fuang thuak, tri du ti moi dao ko vio jiak.
Twa ne nak moi luk moi noi, ne rat nu dcd kok now. Chikan da du bang len jai du bat ky kwa se he nam nak now, twa du timwa. Ko kai twa ne and hun ban ballad qua Sam Smith, ko luk lai la biffy clyro. That ky dio, rock kwang hiat, mand me, rock bobiosele con nui twa, and hun luk nu bay twa likempik de chiu van tone, toi kung gay, nu adem twa chat tuk jack bat matin len mang. Twa dang nap tai ko on veo Instagram. Dam ban trend the gioi ao qua twa vend con tuk. Peter, mot ban nam song o nuok fap xam bua dang bak hin on chup kung dong song sain domong. On dung trend ka tau dang ko nu koi rang goi. Ko rat nu nuoi like va comment. On von la hoa dong, koi monin rat de ket ban. Twa noi voi on rang twa kong gaduak, kong arong gwin nan. Peter noi gio ne o ben on dang la bui chu on nong han hao. On endoi online, gond kung qua so. Tu qua so fong on trong ra la on tod deong rot trendong song zen trong in bong en hung hang ke dai tang tap. Vai cheek thean cham troy. Nuoi tanbo dokbo song. Kong hoi ha. Kong bon chen. Huok song diem nin, fang lang. Twa kong de hin dung ranoi on trong geo kok tuet do I. Peter la na van, on viet rat nu trian non dang bao. On tre qua emotive moi tint kong me trond ven. Kolon twa goi cho on emotitem on twa chong kem goi beno qua, mat nin lo den. On noi on tik bak on du, not la doi mat mang yu sao kia. Twa hoi on ko the don duok nuoi kok mang tom su qua mat he sa. On noi, du em ko che de the now ti doi mat kong beat noi doi. Twa, ka cho on ne twa de tung han fuck ra sa. En hung neem han fuck I bon dung biend mat. Tua nu feo hoa. Sui cho kung ton swang qua mot nuoi nam trong boy kok hui hong kai feo hoa duok van len sang goi lap len sao duen hen chong lui tan. Chi con lai tro boy roy van vio, twa veo nam chat. Mot nuoi quin thuok trong nam bua fe twa lin gap mang. Ko la duhong get twa, hi mo lon twa veo fong, chat la han lai out. Twa con hu vi sahan get twa, get kong ly du. Tin yu kung vei, ut cu u vei thoi. Tin ko, ban gap emotin. O trende geodoi rat man den mu silam my talk twa be fon fat nu deng ho alond kung en hung dam me tren kia. En hung twa chua kip hung trong koang troi riang tu du ti en han chong by dui. Bo vi qua toana noi twa hate den song vin. Song vin deo luk chu tan nui dong vio ke. Tre con no dua ma twa ti lai kong tik kong john on eodan den mot quan bar gondu, trong quan bar toi om, tatsien hung 6 kokve quan mot o thuat gia. On ta bao ai ko the bukland kung on budain man ao thuat tang moi nuoi. Kong ko aica. On ta chi deo twa roi dat te min len te twa hoi twa ko the hok kem nan gi kong. Twa lak dao, twa kong the kong ne he kem nan duok jai. Fia ben san kao kwakwe barco rat nu nui nai not. Tiang nak, sap, shen. On den nap, nai. Mui nuak hoa nong inisid toa ari chung kwan. En hung ko gai, mak vei om sat, nuoi. En hung chang tre num tak vang ho, trong mat de duk vong. Nuoi den ong eo thuat ban me dot ning kem te twa, kio twa di shien kwa bien nuoi. Ban te ont tavung chek. Talon bao tron le te twa du twa kofon kang kong kong des chung twa di suong ka tang. Bak tang de ap nuoi len ka suong, how het du la ton nye nuoi nuok nagwai. Chana twa che ramot ngo vang o fia sao kwan. Trung tam mua sam fat ar Thursday on sang choi's loa. Ko gai dun doi exhibit o ben. Ko ka bi dan jiing goi won gam don nuoi kwa lai. Ko non goi ben la duong, angwa te xantin tu and hung nuoi di tren fo, twa kong den quan bar du them emotilon now nua. Su koi lak, den tu and hung con nuoi xe la kin twa mang, kem jiak ra nuoi. Nin the vio lon ba tren duong, twa dung het suc jiam len, no fat ramot Thursday ton tuoi sang.
De la Vic ma toi tik lam. Bon chok and hung cow cot me dam. Gon gu kok beat zi tieng thon tu qua long toi by ton bio nat kia lam cho bien tam. De qua nin la mot ton fo sam yut. Son noun hyat light song land leo. Su lan leo du fu len muan neo duong. Toi gi la toi du yutan fo ne mat roy. No keen toi bovio and hung no kung jup toi man mi han, toi tik kai kim jiak trov fong veo lukamotigio sang. Byuk that cham len ka tang toi tam. Quava amo, toi bat den, nin quan kana trong tre roy tat fut. Diveo fong min, toi mo ke den tron no tren ban len, chi du sang mot gok fong. Qua doyen ling, toi ne fe tieng go nip ki ki tu chik dong ho siu. Tieng la zao zak nugwai san, tieng geodoi 6 vu ben hien. Dem di dang dac. Nu ko ai duo de kun toi tiaro chan thou dem ti that top beat me. En hung toi gi toi se kong dem bat kyai veo fong ne the mot lon now nua. Noi de chi thuak bi riang toi. Toi ko them ge, ko the viet na ky, ko the ne en hung ban rock duong di ma kong so ai kwe re, ko luk toi vina rat som. Ko kai o lied song tai tang sien and vi rap muon. Toi kan no dem I toi byuk chanare koi song tai la han moi geo kuya. Goi dien thoi cho mot nuoi ban. Geo ne on van con lamvik o ko kwan. Toi den mot qua hang no mua hai chi hamburger fo my zan balate. Nan vien dang lam hamburger nin toi fine goi doi. Tren fo veo doi diem ne rat dong nuoi qua lai. Dung la mot ton fo non nip. Qua tam qua kin toi trong thig doi tin nen tre te trong te bia qua, han fuck going goi trong mat ho. En hung cheek taxi, fong bon bon tren duong. Mot vi cheek mo to di bo. Tieng ho het at luon cia tieng koi exiv gam ru. Tren troyen hung vi tin tu trang nyut ko gang toa Thursday on sing thuong kayat suong nanjan. Trong jie fu du ko the toi dat nin by dong kung. Doi john nu engung dong. Toi kong beat min dang o dao. Toi muon toi fi omot noi now do, trong ton fo, noi toi tung han fuk chu kong fi la o tin ban hamburger. Kem jiak tuet bong kio theo cnoi ko don dang tran. Toi gi min la mot lu kok ding gang qua con duong ne, lu lak tai ton fo ne. Koi kung ti toi kung de dung kim chap nan su that. Mot nuoi qua duong, vi unen moi chan kachrad. Mot nuoi ban then tren mang de noi voi toi nu ve. Ngam lai toi thay nuoi ban ne noi rat dung. Koen hung tin yu dao don von yu nuok mat nu the, kong chua dung bat siunim han fuk he su map now. Rad voi mot tre tim de ap tin kim kung su chan tom con tot han o lai gam nam tung noi buon chong ko catch now boy. Toi tik dung dig gok k kai bao troi voi dut mot con mua. Vi nu toi lay dong en hung tan la, en hung hat nuok mua sa ban yet talk, yut vi toi. Koen kok du toi chot gi den tinu, no live kuan mat toi koi kwan, nain hang han len bo morai noi tam beat ba roi di, ban then goi mot don tin nen tu mot nuoi den ong cho toi zem. Ko noi ko vond ta dang quen now. On ta omot ton fo rat gon noi ma chung toi sin a song. Doi john ran roy, on ta thuang gi quan bar gon na, di loi qua hap, o du ko mot cheek ban beta colon. Ko rat nu nuoi nuok nigway gi tam. En hung nuoi ne han den tu mot vung det x's oi roy lak chan toi day, thuang he fonzet ton fo qua on elva xo bo, kong hu vi sa dao gonde toi siu he tuk jiak nu adem, ko la du toi wang quan uca fi. Ben nigway, troi mua. Am ton ratlon, tieng mua go lop dop tren mai na, che suong koen san truok hien roy trenare mat dat, toi dap chan kin nuoi, ngoi doi dien man hin mei tin, sang trung, dok, lai don tin nen ma ban gui, con the tin veo mat min no duok viet nin voi mot chang tre. Vi ont tong hok tin hok, nin toi no, on lap cho min mot trang web. Toi trang tri jiao dien qua web rat bat mat, tien hung buk hin len du va viet zayen hung dong entry non.
On bao zem de lion hung loi ben luan duim wa by viet rang on tik en hung bak on ba en hung dong jia chu qua toi. Du la hoi you see. Mat toi si ke, di don tin nan du, di en hung ka chu, di mot chien tin de la qua ku. Yunam truok de toi wang ro va hut thuok la en hung geo ti kong. May Thursday dut son keen con nuoi toi them tu tai va ko so. Toi chi kong en gung, che ma thoi. Con no rad ro, bui chiu chi ly, on vua que lung toi kung vua que got. Toi che mai, boiv kai che nuok trong ko the seboc het. Nuok kong ti nuok madisa kong roi nua, no lai fu je du toi gi nu min roi koi ton phone den mot min ke hok mot thong lung ti toi van ko the song top ma kong den ai. Mo tre tim de apnoi ko don ti so gi ko don. Ko kai ko don chin la lang quain. Toi beat lang quain kong fi la bien mat. Chila kong muon novi, ban ko hai vi zem fim, nuayu qua ban vik nen ban ru toi di kung. Chung toi byuk len ba say them, truok, song rap. Bui toi geo thoi se lan. Tren en troi dend kit ko hai cheek fi ko banen hang, delivet koi di mao trang fi sadui tuanu cheek ka no bisi qua di non haroi dan tant bien veo me. Tung nuoi lut qua. En hung can beat Thursday dung sung jua long ton fo. En hung kuan mat tuoi koi. En hung kai seat te map. En hung on ninland dam. En hung bo vi kodak. Du moi cam suck, tuan gang down nin theo cheek fi cote de bay radexe. Vet koi sang ban me chi con li mot lop rat mong tanare ton tung man roi mat hut jua bien sa sang goi. Toi no lai ko mot lon toi dung o sambe. Tai san chin, ko mot chang trainagoi kwak dang chow va ge dang viet gi du len bu thiep. Toi nin thayan hung dong chu tiang on lone xa tren tam thiep. On tomak chico koak geo mao na, doi mat mao na va mai tak kung mao na. Toi kong beat on ta dang ting dua ai du he chow don ho vi. Hok kung ko the on la nuoi du vada lion hung noi mong no cho nuoi o lai. San Bei Ron Len and Hung Thing Bao Bang du Thursday Tiang. Toi Koak Bias Lo, Byuk Are Koi Dai San. Ton Fo Sang Ishue, Bao Troi Quang Dang Chow Mung Toi Koi Vi. Toi Gimin Seo Lai Noi Ne. Kong Tu Bit Ai Dem Nua, Ben Noi Bao Troi Sao Con Mua Jong New Guang Mat Nuoi Dang Han Fak En Hung Toi Ti Lai Cam Thay No Jong New Mot Tam Lan Kin Che De Het Dao Thuang. Got such Mua Yu Fien Trend the John, Ko Trian Den De Xin Tam Dong, Ken Radio Gon Tin TV, Cam On Quick Congia De Lang Ne. New Thay Hey Cho 1 like, 1 share, Va 1 Dan KY Ken and Nut Chuang The Ne Thang Bao Video Mua Nut.